biển lâu đời với rừng là bạn, khăng khít bên nhau chia sẻ ngọt bùi. Trong nhân thế rừng giật giờ chịu trận, biển thét gào xoa dịu bớt nỗi đau. Mỗi lần mà về quê được ra biển để ngắm biển, đối với tôi thì những cơn sóng này nó giống như một sự âu yếm vỗ về, một sự xoa dịu nào đó trong lòng. Tôi luôn luôn mơ ước mình có đôi chân khỏe mạnh. Tôi cũng đã từng mơ trở thành cô giáo, và cũng mơ có một mái ấm gia đình, rộn rã tiếng cười của những đứa con khỏe mạnh. Nhưng rồi giấc mơ chỉ là giấc mơ, bởi vì tôi là một người phụ nữ, không được khỏe mạnh bình thường như bao người phụ nữ khác. Tôi bị di nhiễm chất độc hóa học từ người cha. Cha tôi hoạt động kháng chiến từ năm 1954 đến năm 1970 và bị nhiễm chất độc hóa học. On August 10, 1961, U.S. troops began the use of herbicides and defoliants, marking the beginning of the most destructive campaign of chemical warfare in human history. From 1961 to 1971, U.S. troops sprayed some 80 million liters of defoliants over southern Vietnam, 44 million liters of which were Agent Orange. The latter contained a total of nearly 370 kilograms of dioxin, the most poisonous toxin people have ever known. "55 years after the disaster, in Hàm Thuận Bắc district, the central province of Bình Thuận, where there once were bomb craters and hotspots for Agent Orange, life goes on. But people here are still suffering from the endless pain that were triggered by the use of toxic chemical." Đặng Thị Thu Hoài would be in the ninth grade if she did not suffer from the ruthless effects of Agent Orange. She's just one of more than 3 million Vietnamese victims that have been affected by the chemical to date. Cũng ngay ha, em ở ngoài, trong nhà em cũng mong được đi ra, cũng cùng đá banh với các bạn. Phạm Thị Nhí, an Agent Orange victim, who has spent years working for the Association for Victims of Agent Orange, knows more than anyone about the pain that victims and their relatives experience. Mười mấy năm chứ chưa biết ngủ giấc trưa là gì á, lo cho nó ăn rồi lo ấm bầm nó ăn xong rồi tắm rửa cho nó, cứ quần áo giặt giũ biết cả ngày. That pain differs from other pains. It's serious, lingering day after day. Khi tiếp xúc với nạn nhân da cam, lòng tôi rất là xót xa và đau xé. Tôi cảm thấy rất bất bình và rất là buồn, bởi vì những nạn nhân da cam họ cũng giống như mình, nhưng có những gia đình phải 3-4 người con như vậy. Chính từ nỗi đau đó, nỗi buồn đó,
Nhân chuyến đi của Tổng thống Barack Obama vào ngày 22 tháng 5 thì tôi có gửi bức thư tới ngài, nhưng qua con đường truyền thông báo chí, bởi vì đến tay ngài thì cũng rất khó khăn. Since 2004, the Vietnam Association for Victims of Agent Orange Dioxin began sending their legal proceedings to sue U.S. chemical companies for producing the toxic substances sprayed in Vietnam during 1961 to 1971, but all were rejected by different U.S. courts. Years later, to President Obama, it's part of efforts by Agent Orange victims in their journey to fight for justice. Vì ta cũng đã đấu tranh nhiều lần kiện nhưng mà không được, thì có thể bằng cái con đường này để tiếng nói của chúng ta sẽ tới được nơi cần nói. Việc cô viết thư cho Tổng thống Mỹ đó thì tôi cũng biết cái này và tôi được đọc cái này, và đồng thời cũng tôi ủng hộ cái này, ủng hộ quyết liệt và đồng thời gửi càng tốt ngay trong hội thảo lần thứ 2 quốc tế. Tôi nghĩ cái thư này là có thể nó sẽ làm lay động trái tim của nhiều người, cho nên rất ủng hộ cái việc mà Nhí nó gửi cái thư đó cho Tổng thống Obama. Không riêng gì Tổng thống Obama mà tôi nghĩ là gửi cho cả chính quyền, kể cả những người Mỹ tiến bộ, những người dân Mỹ bình thường, những người mà ở trong những cái tập đoàn mà hóa chất của Mỹ, để cho họ suy nghĩ lại, họ cũng phải xúc động và họ suy nghĩ lại, họ nhìn thấy cái trách nhiệm của họ. The letter was sent to Chi Thức Trẻ in newspaper. It was translated into English and French and was posted during President Barack Obama's visit to Vietnam. Niềm vui vỡ òa trong tôi khi được tòa soạn tiếp nhận và chuyển tải thông tin này đến công chúng. Tôi cảm thấy mình không đơn độc nữa. Cuộc hành trình của nạn nhân da cam Việt Nam không đơn độc, mà có sự đồng thuận và sự ủng hộ rất mạnh mẽ. Nằm gói gọn trong lá thư đó, tất cả gom góp lại tất cả những điều mong muốn của nạn nhân da cam dioxin Việt Nam. Cũng mong rằng lá thư này sẽ đến tay ngài Tổng thống Barack Obama và những người kế nhiệm của ngài. In the Western Hemisphere, liberty and democracy are preached daily to such an extent that it is absorbed by the majority of Americans. But it seems to be that the Vietnam War, with all of its destruction and massive losses, is rarely mentioned. It remains a faint reality that exists only in the minds of those who lived it. Susan Snow, a U.S. Navy veteran, was not deployed to the battlefield in Vietnam, but she knows about the war through the stories of U.S. soldiers. She joined the U.S. Navy as a nurse to take care of soldiers who had been wounded in the war and brought back to the U.S. for treatment. Because I knew that war was not a solution to any issue. It always
struck me that the fighting that was going on in Vietnam, that it was very much a liberation struggle for independence of the Vietnamese, and that the United States had no business, no right, no reason to be there. I also saw the damage that the war inflicted on human beings, and I saw what happened to the young men we sent to war, how it changed them and how hateful they became and prejudiced they became against people who looked differently from them. And I just thought, we need to stop the war. It needs to end. Started by, it was led by, organized by... October 12, 1968, 25-year-old Navy nurse Susan Snow had an idea of using a military plane to drop leaflets over San Francisco to call for an end to the Vietnam War. She wore her uniform and joined other soldiers protesting the war. Because of this, she was later discharged from the army. Being turned into trained killers. It means young soldiers returning home and suffering from the wounds of war. For these reasons I plead, end the war now. Bring our boys home. Vietnam is always a concerning topic for the veteran, not just because of past memories, but because its stories continue until the present. It was seeing the children in the hospital in To Do in Peace Village. All my years of healthcare, and that was considerable, over 45 years in healthcare, I'd never seen children with those types of terrible birth defects and disabilities. And I learned more and more about Agent Orange and what had caused the problem. And I just feel that we as American citizens have a responsibility to take care of the people that we've harmed. And that was the beginning of my involvement. Back in Vietnam, Susan wants to deliver a message from the U.S. veterans to the Vietnamese people, and especially the victims of Agent Orange. I am a veteran of the United States Navy. My family asked me why I have this passion for working on Agent Orange, and I answer, because Vietnam was my war. We American veterans come here to say we're sorry. We're sorry for the terrible damage and destruction we did to your people and your country. Thì chính ngày trưa nay tôi cũng rất xúc động khi thấy bà đứng lên phát biểu những cái lời rất là tâm huyết, những cái bắt xuất phát từ trái tim của bà, những cái lời xin lỗi của riêng bà và cũng đại diện cho phía những người cựu bên Mỹ. Tôi rất là xúc động. Và khi bà vừa dứt xong thì tôi là người đại diện cho nạn nhân da cam Việt Nam ở thế hệ thứ hai lên để mà phát biểu. Thì lúc đó tôi rất nghẹn ngào. Chiến tranh đã qua từ lâu, nhưng thảm họa da cam vẫn còn đó và không biết đến khi nào mới có điểm dừng. Tất cả nạn nhân chất độc da cam chúng tôi luôn luôn tâm niệm một điều: khép lại quá khứ, hướng tới tương lai. Điều đó không có nghĩa là phía Mỹ quên đi trách nhiệm khi họ đã dùng chất độc hóa học gây ra thảm họa kinh hoàng cho dân tộc chúng tôi. Chúng tôi thiết tha yêu hòa bình, mong muốn được mãi mãi sống trong hòa bình để dựng xây đất nước. Chúng tôi muốn thế giới hòa bình, mọi người trên trái đất này đều sống bình đẳng, thân thiện bên nhau. Following the rally,
for the 55th anniversary of the Agent Orange disaster held in Hanoi. U.S. veteran Susan Snow decided to meet Nhi the following morning before returning home. She hoped to gain a better understanding of the stories and pains of Agent Orange victims. The reporter of the Vietnam News Agency that was covering the event had the opportunity to be a connection for the meeting of the two women. I wanted to meet her because I wanted to let her know how strongly some of us in the United States feel about taking care of the people who have been harmed. It is hard always to meet with somebody who has been victimized and harmed by our government, because we Americans know that we have that responsibility. And she is a reminder of what we have left behind and what we have to do. And meeting with her and talking with her about it and reading the letter she wrote to President Obama, I think is really an important message to take back to the United States. Tôi rất mừng vì nạn nhân da cam không đơn độc nữa, mà còn có sự đồng cảm của đồng hành của nhân dân Mỹ, tiến bộ Mỹ và những cựu binh Mỹ, và phía Mỹ cũng đã bắt đầu hiểu được tấm chân tình của người Việt Nam và hiểu được người Việt Nam đang phải chịu những cái khổ đau mất mát nó như thế nào. Cũng mong rằng trong tương lai hai bên sẽ kiến tạo được cái mối quan hệ hữu nghị hợp tác. Chúng ta là những con người yêu chuộng hòa bình, yêu thiết tha về cuộc sống, muốn được sống để cống hiến, muốn được sống để làm tất cả những gì đẹp nhất cho cuộc sống này. I have many feelings and emotions about this time in Vietnam. How do we reach and educate the American people who don't want to know about this terrible history of the United States? We have so much work to do. I think about the parents of the children. Who will care for them when the elders die? What will happen? It is like sometimes in the United States that we shut away the problems we don't want to know about. What we want to do is to heal the wounds of war, to bring healing, reconciliation between the people, and to have all of those hot spots that the United States left behind, to have them cleaned up. That we will work together, the Vietnamese and Americans, and that we believe it is our government's, the American government's responsibility